Ông có biết điểm thi tháng này của con nhà ông không? Con gái tôi đứng thứ 5 đấy. Thấy mấy đứa đằng kia không? Bạn học của nó đấy. Hôm nay đặc biệt đến đây để chúc mừng đấy. Ôi dào, là do tôi dạy bảo tốt thôi. Bình thường tôi chẳng thèm quản đâu. Con bé nó tự học mà thành tài đấy. Di chuyển cái chỉ số thông minh cao của tôi mà. Lý Mai Mai không thèm nghe thêm nữa, đi thẳng vào trong quán. Cô cũng nể phục Trương Tú Lan thật. Người ta đã chẳng thèm tiếp lời rồi, thế mà vẫn cứ mải mê khoe khoang cho bằng được. Qua giờ cơm, quán bắt đầu vắng khách hơn một chút. Sau khi đợt khách cuối cùng ăn xong, trong tiệm chỉ còn lại ba mẹ con. Mai Mai, con không biết đâu. Ông chủ cái tiệm bên cạnh ấy, con trai ông ta cũng học lớp 9 giống con. Mẹ hỏi điểm của thằng bé đó, mà có cậy miệng cũng không nói. Mẹ đoán là chắc chắn là thi không tốt rồi. Mẹ à, hay là do người ta không muốn tiếp chuyện mẹ nhỉ? Đúng rồi Mai Mai, mẹ quên chưa nói với con. Sáng nay bố con nhờ người trong thôn nhắn lại, bảo là mai sinh nhật bà ngoại con. Cậu con đặc biệt tổ chức một bữa tiệc thọ, nên mai mình nghỉ một ngày đi, được không? Dù sao mai là cuối tuần con cũng không có tiết. Chị cả và mẹ đã bận rộn nhiều ngày rồi, cũng đến lúc nên nghỉ ngơi thôi. Mai cứ thoải mái nghỉ một ngày đi à? Ngày hôm sau, cả gia đình ra ngoài, xuất phát về hướng nhà bà ngoại. Bác gái hàng xóm đứng ở cửa, nhìn gia đình nhà thứ hai vui vẻ hớn hở, lại nhìn lại nhà mình, chỉ leo teo ba mống người, bỗng dưng bốc hỏa trong lòng. Đúng là chỉ giỏi hưởng thụ. Để xem năm nay các người sống kiểu gì. Thôi đi, đi thăm họ hàng cũng là chuyện thường mà. Thường cái con khỉ. Tôi nói cho ông biết, nếu năm nay họ còn định sang nhà mình mượn gạo, thì tôi nhất định không cho mượn đâu. Hesi, bác Lý bất lực. Chẳng biết cái mụ vợ này lại đang giở trứng gì nữa. Việc hai nhà đi thăm họ hàng cũng ảnh hưởng đến ông ấy. Thật là chẳng biết đường nào mà lần. Từ nhà đi đến nhà họ Trương cũng không xa. Cả nhà đi đường vừa đi vừa nói cười vui vẻ, vừa nói dăm ba câu chuyện, đã đến ngôi làng nơi nhà họ Trương ở. Không ngờ đại thọ 70 tuổi của bà ngoại lại tổ chức linh đình như vậy. Tính ra thì cậu đâu phải người hào phóng thế. Cả nhà vừa đi tới cửa, cậu Trương Kiến Quân đã đi ra. Ông ta cứ tưởng là khách quý đến. Dù nói là tiệc thọ lần này là tổ chức cho bà cụ nhà Trương Kiến Quân, nhưng tiền tiệc thực chất lại do bà cụ tự bỏ ra. Ông ta là con trai duy nhất trong nhà, nên cứ thế mà nhận hết tiếng thơm về mình. Một là để có danh tiếng tốt, hai là tiệc lần này không thu tiền mừng, nhưng quà cáp thì chắc chắn không thiếu. Ông ta còn có thể thu thêm được chút quà biếu. Nhưng nhà họ Lý thì chẳng có gì cả. Trương Kiến Quân đưa cho Lý Hồng Binh một điếu thuốc rồi bỏ đi. Anh ơi đừng đi vội thế, đây là ít trứng gà ở nhà, anh cầm lấy mà cất đi. Trương Tú Lan quá hiểu người anh ruột này rồi. Vì nhà họ Lý nghèo nên chưa bao giờ coi trọng gia đình họ. Nhưng biết sao được, đây là nhà ngoại. Anh trai có đối xử với bà thế nào, bà cũng chỉ biết nhẫn nhịn. Nhà ai mà thiếu mấy quả trứng này chứ. Có tiền thì chẳng biết mua cho bà cụ cái gì tử tế, thiết thực một chút, không thì đưa ít tiền cũng được mà anh. Người già ăn chút trứng gà bổ dưỡng mới là thực tế nhất. Trương Tú Lan làm sao mà không muốn mua đồ ngon cho mẹ mình cơ chứ. Tiếc là người già không ăn được đồ quá dầu mỡ. Bà mà mua thì chẳng phải lại chui tọt vào bụng vợ chồng ông anh cả sao. Đúng là sĩ diện hão khổ cái thân. Đừng có để đến lúc không có cơm mà ăn, lại vác cái mặt dày về đây mượn tiền. Yên tâm đi, cháu gái anh giờ giỏi giang lắm. Vừa biết kiếm tiền, thành tích học tập lại còn tăng vọt. Ngày tốt lành sau này còn dài lắm. Thái độ của em gái hôm nay có chút nằm ngoài dự liệu của Trương Kiến Quân. Nhưng dù sao đây cũng là em gái mình, nói nặng lời cũng chẳng để làm gì. Trong các buổi tiệc tùng, trước đây nhà Lý Hồng Binh luôn là người ngại ngùng nhất. Vì nhà họ chẳng có gì ra hồn để mang biếu, toàn đi tay không. Lần này Lý Hồng Binh đã khác hẳn, nói chuyện cực kỳ rôm rả với họ hàng. Câu chuyện của người lớn tất nhiên không rời khỏi chủ đề kiếm tiền và con cái. Điều này đúng là trúng tủ Lý Hồng Binh. Ông kể về thành tích của con gái và việc con gái mở cửa hàng kinh doanh trên trấn. Mọi người nghe thì cũng chỉ nghe cho vui vậy thôi, chứ ai mà tin cho nổi. Một lát sau, có tiếng ồn ào vang lên. Mọi người bắt đầu tập trung về phía gian chính. Lý Mai Mai biết là sắp đến lúc tặng quà mừng thọ rồi. Thường thì quà mừng thọ sẽ do con cháu ruột thịt tặng. Bà ngoại có tổng cộng 4 cô con gái và một cậu con trai. Nhưng mấy người gì chỉ tặng quần áo và giày dép. Chỉ có cậu là tặng 2 tờ 100 tệ. Vẫn còn nhà cô út chưa tặng.
Không sao, nhà Tú Lan đã có lòng rồi. Họ biết cô em gái Trương Tú Lan này nhà nghèo. Năm nào về ngoại ăn Tết cũng không có tiền mua quà. Lần này chắc chắn là cũng chẳng chuẩn bị gì. Trương Tú Lan vô cùng xấu hổ. Trong lòng cảm thấy uất ức. Chẳng lẽ mấy quả trứng gà đó không phải là tấm lòng sao? Tận 70 quả trứng gà đấy. Là tối qua bà đã dày công chọn lựa kỹ càng. Lúc này, Lý Lão Thái Thái cũng nhận ra sự bối rối của Trương Tú Lan. Liền đi tới nắm tay bà định dắt vào trong nhà. Bà ngoại đợi một lát ạ. Mẹ cháu có chuẩn bị quà, đang để chỗ cháu đây. Cả đám đông không ai là không kinh ngạc. Đây là cái gì thế? Ôi trời đất ơi! Đây hình như là cái đài thu thanh thì phải. Cái gì? Cái đài này thì phải tốn bao nhiêu tiền chứ? Dưới sự chứng kiến của mọi người, Lý Mai Mai đặt chiếc đài ngay trước mặt bà ngoại, bỏ một cuộn băng vào. Sau khi nhấn nút loay hoay một hồi, bên trong vang lên tiếng hò vẻ êm tai. Cái đài ở thành phố có lẽ chẳng là gì, nhưng đây chắc chắn là món đồ xa xỉ mà dân quê chẳng dám mơ tới. Sau khi nhìn thấy cái đài, những kẻ vừa nãy còn khinh khỉnh với Lý Hồng Binh lập tức thay đổi hẳn thái độ. Hồng Binh à, nãy tôi cứ tưởng ông nói đùa cho vui. Hóa ra là thật, khá quá nhỉ em trai. Lén lút làm gì mà kiếm bộn tiền thế? Phải đó Hồng Binh, dạo này bận gì vậy? Cho bọn tôi theo với. Lý Hồng Binh bỗng dưng được tâng bốc khi cảm thấy ngượng ngùng vô cùng. Cảm giác này ông chưa từng trải qua bao giờ. Cứ lắp bắp nửa ngày chẳng nói nên lời. Kiếm chắc gì đâu ạ. Chẳng qua là hai đứa con gái tôi mở cái cửa hàng trên thị trấn làm ăn có con, kiếm miếng ăn qua ngày thôi. Lý Lão Thái Thái sững sờ kinh ngạc đến mức không thốt nên lời. Bà tuy chưa từng dùng qua, nhưng cũng biết nó đắt tiền. Con ơi, cái này hết bao nhiêu tiền vậy? Ngoại dùng thấy vui là được ạ. Cũng chỉ hơn 100 tệ thôi. Không phải Lý Mai Mai vì sĩ diện mà cố tình mua cái đài này, mà vì cô nhớ kiếp trước lúc mình đi lấy chồng, ngoại đã lén cho cô 2.000 tệ tiền hồi môn. Thậm chí còn hào phóng hơn cả Trương Tú Lan. Nay là thọ 70 của ngoại, cô tất nhiên sẽ không tiếc tiền. Có cái đài này rồi, tin rằng lúc tuổi già ngoại sẽ bớt cô đơn. Nghe thấy giá hơn 100 tệ, cả căn phòng ai nấy đều hít một ngụm khí lạnh. Dân quê làm cả tháng còn chẳng kiếm nổi số đó. Vậy mà nhà họ nói mua là mua luôn. Đến cả bác dâu Lý Đại Xảo cũng há hốc mồm kinh ngạc, mãi mà không lấy lại được bình tĩnh. Kiến Quân, không phải nhà em gái ông cơm không đủ ăn sao? Sao lại mua nổi thứ này? Tôi làm sao mà biết được? Nếu ông ấy mà biết trước thì nay đã chẳng đối xử với nhà em rể như vậy. Nếu có thể, ông ấy thậm chí còn muốn đích thân tới nhà em rể, đón cả nhà họ sang ăn đại tiệc. Sau khi ăn uống no say, mấy chị em vội kéo Trương Tú Lan vào phòng, bắt đầu màn tra hỏi. Lý Mai Mai lo Trương Tú Lan không ứng phó nổi, nên giả vờ như không có chuyện gì ngồi bên cạnh hóng hớt. Tú Lan, nhà cô rốt cuộc là làm cái gì vậy? Còn làm gì được nữa? Thì bán chút lẩu cay thôi mà. Tú Lan, có phải là quán lẩu cay chị em trên trấn không? Dạo này ông ấy có lên trấn mấy lần, cũng từng thấy cái tiệm đó. Nhưng mà ông không biết đó là do cháu gái mình mở. Càng không ngờ cái tiệm nhỏ xíu đó lại có thể mang về lợi nhuận khủng đến vậy. Đúng rồi, khi nào rảnh mọi người cứ qua nếm thử. Hương vị đảm bảo ngon tuyệt. Cô thành thật nói với chị xem, mỗi ngày có kiếm được con số này không? Trương Tú Lan mỉm cười, vì bà cũng chẳng biết mỗi ngày thực sự kiếm được bao nhiêu. Dù sao bà cũng không quản tiền, nên cũng chẳng bận tâm tính toán làm gì. Nhưng bà có thể khẳng định, mỗi ngày tầm 200-300 tệ là chắc chắn có. Nụ cười của Trương Tú Lan khiến mấy chị em trong phòng càng tin vào suy đoán của mình. Thế là hàng loạt màn nịnh nọt làm thân ập tới. Này, chỗ cô còn tuyển người không? Chị đây chịu khó lắm đó. Tú Lan, nếu đã kiếm được nhiều tiền như vậy, hay là đưa bí quyết cho chị đi, để chị đi mở thêm một tiệm nữa. Tú Lan, giờ cô phất lên rồi, nhớ phải giúp đỡ các chị em với nhé. Mai chúng tôi sẽ qua xem thử. Trương Tú Lan khó khăn lắm mới bắt được cơ hội này, nên bắt đầu ra sức khoe khoang đủ thứ. Tiền về như nước, kiếm hoài không hết. Mấy cái máy nghe nhạc này chỉ là tiền lẻ thôi. Càng nói càng thấy quá đà. Nức cười là mấy bà gì kia vậy mà tin sái cổ, vẻ mặt đầy ngưỡng mộ. Mẹ, trời không còn sớm nữa, mình phải về chuẩn bị nguyên liệu thôi. Nếu không mai không kịp mở hàng đâu. Nếu lúc này không kéo Trương Tú Lan đi, chẳng biết bà mẹ ruột này còn có thể thốt ra những lời gây sốc nào nữa. Trương Tú Lan đã để tâm đến những lời dặn ở nhà ngoại hôm qua. Sáng nay sau khi mở cửa tiệm,
Bà ấy cứ đứng đợi mấy anh chị em ruột đến thăm. Đợi mãi đợi hoài, vẫn chẳng thấy ai tới. Cuối cùng lại đợi được thằng cháu Trương Đức Bưu đến. Cũng chính là con trai của Trương Kiến Quân. Cơ mà thằng danh này năm nay đã 25 tuổi rồi, mà vẫn chẳng làm nên trò chống gì, suốt ngày lêu lồng bên ngoài, chẳng biết bao giờ mới nên người. Dù sao bà cũng là cô ruột. Anh trai đối xử với bà thế nào và bà đối xử với cháu là hai chuyện khác nhau. Bưu à, mau lại đây ngồi với cô, cứ tự nhiên như ở nhà. Trương Đức Bưu lững thững hút cho nốt nửa điếu thuốc trên tay, mới từ tốn cầm chai nước ngọt lên nhấp một ngụm. Hôm qua nghe bố cháu bảo là cô mở một cửa hàng lớn trên thị trấn, nên cháu qua xem thử thôi. Cháu cứ tưởng ông ấy nói đùa, ai dè đúng là của nhà cô thật. Hắn đi chơi bên ngoài suốt cả ngày hôm qua, về nhà nghe mẹ nói nhà cô út bây giờ giàu sụ rồi. Thế là sáng sớm đã vội vàng chạy sang ngay. Trương Đức Bưu hôm nay đặc biệt đến để thăm dò tình hình kinh doanh. Nhưng mà nhìn tình hình hiện tại, ngoài việc trang trí cửa hàng đẹp một chút, hình như cũng chẳng có khách khứa gì mấy. Bưu à, đừng có nghe bố cháu nói bừa. Mà cháu cũng lớn tướng rồi, nên tìm việc gì ổn định mà chuẩn bị lấy vợ đi thôi. Cô yêu quý của cháu ơi, cháu chẳng phải đang đến để học nghề đây sao? Cháu xem các cô kinh doanh thế nào trước đã. Sau này về cháu cũng mở một tiệm mà làm. Được rồi. Cô cứ đi làm việc của cô đi, cháu tự xem là được rồi. Đừng có lo cho cháu. Lau mà cắt cái đầu tóc vàng khè kia đi đã, rồi hãy bàn đến chuyện đi làm. Trương Tú Lan nhìn bộ dạng cận nhà của đứa cháu thì biết ngay không phải kiểu người làm được ngành ăn uống, và lại làm lầu cay mệt nhọc như thế. Thằng danh này mà chịu làm mới là lạ. Cô ơi, cô lạc hậu quá rồi, giờ đang thịnh hành kiểu này nè. Mấy em gái đều thích kiểu như cháu đấy. Lý Đào Đào ngồi một bên không nói gì. Chị ấy nhìn cả anh họ này với vẻ khinh bỉ, trong lòng cực kỳ chán ghét. Sau khi đuổi khéo được Trương Tú Lan đi, Trương Đức Bưu ngồi xuống một góc trong quán, rồi lại châm thêm một điếu thuốc. Hắn ta thực ra chẳng phải đến học nghề. Đầu tiên là vì hết tiền, không có chỗ nào để đi, ở nhà cũng chẳng ai ưa hắn, nên định bụng đến quán của cô xem có kiếm trác được chút tiền tiêu không. Nhưng từ lúc vào cửa đến giờ chỉ có vài khách, cũng chỉ thu vào được vài đồng. Hắn ta thèm vào mấy đồng lẻ này. Nhìn một hồi lâu, người đến ăn không nhiều, hắn cũng thấy mệt, thế là ngủ thiếp đi lúc nào không hay. Lúc đầu bà còn tưởng thằng cháu đã thay đổi, hóa ra vẫn chứng nào tật nấy. Hết thuốc chữa, từ lúc Trương Đức Bưu ngủ gật, quán bắt đầu bận tối mày tối mặt. Mãi cho đến lúc đóng cửa buổi tối, Trương Tú Lan mới nhớ ra chuyện của đứa cháu. Nhưng lúc này trong quán đã chẳng còn ai. Bà thở dài một tiếng, vừa dọn dẹp bàn ghế, vốn định đưa cho nó 20 tệ để đuổi đi cho xong. Thôi bỏ đi, nhưng kinh doanh hôm nay rất tốt, khiến bà cảm thấy rất an lòng. Mọi mệt mỏi cả ngày cũng tan biến hết. Mẹ mau qua đây xem này. Cái gì mà cứ sồn sồn lên thế? Hôm nay doanh thu lập kỷ lục mới hả? Ngăn kéo bị mất từ 100 tệ rồi mẹ ơi. Mẹ có đụng vào không? Hay là có thấy ai khác vào đây không? Con đếm lại xem, có khi nào nhớ nhầm không? Con đếm 3 lần rồi. Hồi chiều con đếm là có 420 tệ. Sau đó buổi tối thu được tất cả 240 tệ. Giờ trong này chỉ còn đúng 260 tệ thôi. Sắc mặt Trương Tú Lan trắng bệch. Nếu không giải thích rõ ràng, chẳng may con gái lại nghĩ là bà lấy. Mau đi hỏi Mai Mai xem, có phải con bé về lấy tiền lúc nào không? Chúng con không biết. Lý Đào Đào nghe vậy liền vội vàng chạy ra ngoài. Trương Tú Lan một mình ở lại trong quán. Bà nhìn hơn 200 tệ trên bàn, cuối cùng cũng biết thu nhập thực tế một ngày của con gái. Nhưng lúc này, bà chẳng còn tâm trí nào để giữ số tiền đó cho riêng mình. Lát sau hai chị em đã quay về. Mẹ, đừng nghĩ nhiều nữa, chắc là do anh họ Trương Đức Bưu lấy trộm rồi. Có điều bây giờ không có bằng chứng, chúng ta trực tiếp báo cảnh sát là được. Trên đường đi, chị cả đã kể lại đầu đuôi sự việc cho em ấy. Không cần nghĩ cũng biết chắc chắn là do anh họ làm. Sao có thể chứ? Anh họ con là do mẹ nhìn nó lớn lên. Tuy tính tình có hơi tệ, nhưng cũng không đến mức trộm đồ của cô ruột mình. Mẹ, con cũng chỉ nói vậy thôi. Có thể là người xin ăn bên đường, cũng có thể là khách đến quán ăn. Tóm lại là phải báo cảnh sát xử lý. Đúng vậy, nhất định phải báo cảnh sát. 400 tệ không thể cứ thế mà mất trắng được. Không phải Lý Mai Mai nghi ngờ Trương Đức Bưu,
Mà chủ yếu là gã anh họ này kiếp trước là một tên tội phạm chuyên nghiệp, chuyên trộm cắp vặt. Sau này còn liều lĩnh dùng đồ chơi đi cướp ngân hàng, còn tiễn hai bảo vệ bay màu bằng đồ chơi. Cuối cùng bị tóm và cho đăng xuất. Thay vì nhiều năm sau phải ăn kẹo, chỉ bằng bây giờ đưa vào đó để cải tạo. Biết đâu còn có thể cứu vãn được chút gì đó. Lúc này đã gần 9 giờ tối. Đồn cảnh sát trên trấn đã tắt đèn nghỉ ngơi, chỉ còn phòng bảo vệ là sáng đèn. Bên trong có 2 cảnh sát đang trực. Lý Mai Mai gõ cửa đi vào, trình báo về việc bị mất trộm tiền. Vậy chờ đi, có tin gì sẽ tìm các cô sau. Lý Mai Mai vô cùng kinh ngạc. Cái kiểu, thái độ làm việc này chắc cả đời cũng không phá được án. Cũng chẳng trách đồn cảnh sát không coi trọng. Thời buổi này trộm cắp vặt quá nhiều, căn bản là tra không xuể. Chỉ cần không liên quan đến việc đăng xuất thì cơ bản đều chỉ làm theo quy trình cho xong. Tình huống này Lý Mai Mai ở kiếp trước đã gặp quá nhiều rồi. Ái cha, xin nữa thì quên nói, ngoài 400 tệ ra, còn một bát thịt lợn trộn thuốc chuột ở trong quán cũng biến mất luôn rồi. Cái này mà để ai ăn phải thì dễ đăng xuất lắm đấy. Cái gì cơ? 2 viên cảnh sát nghe thấy vụ án đã có tính chất nghiêm trọng, liền lấy sổ bút ra một lần nữa, hỏi kỹ lại tình hình cả ngày hôm đó một lượt.